Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Bếp Củi TV. Hôm nay mình và mẹ sẽ vào bếp và thực hiện một món ăn rất là đơn giản và dễ làm. Đó là món lẩu gà nấu nấm. Rất thích hợp cho những ngày cuối tuần cho gia đình mình tụ họp nha mấy bạn. Để thực hiện món ăn này thì chúng ta gồm có những nguyên liệu như thế nào vậy mẹ? Mình có một con gà là gà nhà của mình này, gần 2 kg. Gà ta thì nó sẽ dai và ngon hơn hả thịt mẹ? thơm hơn. Dạ. Rồi 200g nấm rơm, 200g nấm tuyết, 200g nấm đuôi gà, kế tiếp 200g nấm bào ngư, một củ hành tây và một củ cà rốt, một củ cải. Ở đây là mình có hành lá, thêm mấy củ sả, mấy trái ớt, hành củ và tỏi 200g, một trái dưa mình chặt ra chừng nửa lít. Đầu tiên là mình cắt cà rốt, nếu mà củ khúc đông to thì mình cắt chừng 2 phân. Rồi mình cắt đôi lại. Mình nhỏ thì mình cắt cỡ chừng 1,5 phân hoặc là 1 phân thôi. Củ cải mình cũng cắt cỡ chừng 1,5 phân thôi. Kế tiếp là mình chẻ nấm đuôi gà. Đuôi gà này mình chẻ đôi ra, cắt làm 4 ra. Mình cho vào lại đây. Hành tây mình cắt làm đôi, mình cũng cho vào lúc cho vào nồi lẩu á. Hành này mình đập ra để mình băm cho dễ. Hành này mình băm nhuyễn á, để cho mình ướp với hành, ướp với thịt cho thấm. Hành như vậy là mình băm xong rồi, giờ kế tiếp mình băm tỏi nhá. Tỏi mình cũng băm cũng đập dập luôn. Mình đập dập sả, cái lúc mình cho vào trong cái nồi nước cái sả này thơm á. Bây giờ mình cắt hành lá là mình cắt từng khúc cho mình không phải cắt nhuyễn nha. Còn cái lá là mình cắt dài hơn tí xíu. Rồi, bắt đầu mình chuẩn bị ướp gà ha. Đổ vào thau để ướp cho rộng nhé. Đầu tiên mình cho một nửa hành củ băm ha. Kế tiếp là mình cho tỏi ha, cũng cho một nửa tỏi thôi, tỏi băm. Mình cho 3 muỗng bột nêm, 3 muỗng cà phê nha. Đường mình cho 2 muỗng. Mình cho 1 muỗng cà phê muối. Kế tiếp là nước mắm, 2 muỗng cà phê. Cho thơm, có mùi nước mắm có thơm. Tiêu mình cho nửa muỗng cà phê tiêu nha. Mình trộn lên, trộn cho đều. Gà này mình có ướp trong khoảng bao lâu không mẹ? Hay là mình nấu liền luôn? Không, mình ướp thì ngon hơn, để cho cái miếng thịt gà mình thấm á. Dạ. Mình ướp chừng 30 phút là mình nấu được rồi. Dạ. Sau khi mà gà ướp được 30 phút rồi ha, bây giờ mình chuẩn bị một cái nồi để mình nấu ha. Đầu tiên là mình bật bếp lên và mình cho một cái nồi khô lên. Ở đây mình có một ít mỡ gà á, mình cho vào đây. Mình ráng cái mỡ gà cho ra ha, hơi ít á. Mình cho thêm một muỗng canh dầu ăn nữa. Dầu là nóng rồi ha. Bây giờ mình cho hành băm vô. Kế tiếp là tỏi và mấy củ hành củ ha. Thêm ít tép xả của mình nữa. Mình giảm lửa bớt. Khi lên cho thơm. Khi tỏi với hành xả thơm rồi ha, vàng này, thơm rồi này, bắt đầu mình cho thịt vô, mình đảo lên, mình xào lên ha. Đảo đều tay lên. Khi mình đảo thịt mình cho lửa lớn lên ha. Con đã bắt đầu nghe thấy mùi thơm rồi đó. Nghe thơm mùi xả ha. Dạ. Mình đảo là để lửa cho lớn lên, để cho cái thịt mình làm săn mà hắn không bị ra nước á. Khi mình đảo xong rồi, đều rồi á, là mình đậy nắp lại một tí xíu á, để cho gà của mình thấm á. Lúc này mình cũng để lửa lớn luôn hả Cùng mẹ? mình đậy lửa lớn đi, không có giảm lửa. Mình mở ra, mình đảo đều ha, đảo tiếp. Đó, thịt mình săn lên thơm ghê ha. Dạ. Xong rồi thịt thấm lên là mình mới cho nước. Gà đã săn rồi, mình cho nước vô ha. Đầu tiên là mình cho nước dừa. Nước dừa tăng thêm độ ngọt nồi lẩu luôn đúng không mẹ? Đúng. Ừ. Kế tiếp là mình cho thêm cỡ 2 lít nước nữa ha. Bây giờ mình cho hành tây vô ha. Cho củ hành tây vào đây. Cho củ hành tây vào đây là để cho thơm và cái nước mình trong ha. Bây giờ mình đậy nắp lại nhá. Kế tiếp là mình giảm lửa vừa thôi.
Rồi cái nồi mình sôi là mình mở nắp ra ha, vớt bọt ra ha con ha, vớt bọt ra cho nước trong này. Đó, ra bọt nhiều chưa. Kế tiếp là mình cho củ cải ha. Mình đậy nắp lại, mình cho sôi chừng 5 phút nữa là mình cho cà rốt nha. Giờ mình mở nắp ra, mình vớt bọt tiết ha. Con thấy cho củ cải vô thì nước nó cũng trong hơn nữa. Trong, đúng rồi, củ cải cho vô là nước cũng trong. Khi mình cho cà rốt xong là mình cứ để riu từ từ nhá, để sôi từ từ là chín thôi. Nước gà, nước lẩu của mình là sôi được một lúc rồi ha. Bây giờ kế tiếp là mình cho nấm rơm nhá. Cho nấm rơm vào đây. Rồi bây giờ mình nếm thử ha. Gần được rồi, giờ mình nếm thêm một tí xíu nữa ha. Mình cho thêm một muỗng cà phê bột nêm nữa nhá. Và thêm một muỗng đường. Cuối cùng là mình cho một muỗng nước mắm nữa cho thơm nha. Wow, như vậy là nước dùng của mình ngon đấy ha, vừa ăn. Những ngày cuối tuần mà cộng thêm mưa như thế này nữa thì nồi lẩu này thì tuyệt vời nha các bạn ha. Rồi như vậy là nồi lẩu mình chín rồi ha. Bây giờ mẹ gắp vô một ít nấm bào ngư ha. Trước khi mình ăn là mình cho ít thôi. Nếu mà mình ăn nhiều thì mình cho nhiều ha. Giống như là mình ăn đến đâu thì mình gắp đến mình đó. Gắp đến đó. Nó vừa sôi vừa chín tới lên ăn. Dạ. Rồi bây giờ sôi là gần chín ha. Kế tiếp mình cho hành lá vô nha. Cuối cùng là mình cho mấy trái ớt vô ha. Mình không cắt ra. Như vậy là nồi lẩu của mình nấu xong rồi đó. Gắp ra tô mình mời mọi người cùng ăn nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn ở những món ăn tiếp theo của kênh Bếp Củi TV của hai mẹ con mình nha. Bye bye. Bye bye.